chào các bạn, mình tên là Đức, mình đến từ DeMain Shop. Hiện nay shop mình chuyên buôn bán vòng tay Rasterclass và sticker các loại. Và hôm nay mình sẽ unbox và hướng dẫn các bạn sử dụng một trong những loại hình sticker phổ biến hiện nay là sticker ủi.